Hôm nay em đi hướng dẫn các bác ươm cành hoa hồng nhé. Tại vì có nhiều bạn hỏi là chị ơi, có ươm được hoa hồng không? Cái phân ra rễ này, cái rễ này có ươm được hoa hồng không? Thì hôm nay sẽ đi hướng dẫn các bác và sau đó em sẽ đi nhổ cho các bác xem là có ươm được hoa hồng hay không nhé. Các bác lấy cho em 2 đến 3 lách lá nhé. Của cái bông hoa nó vừa tàn như thế này cũng được, hoặc là cái bông hoa nó đang ra hoa nó sắp tàn thế này cũng được nhé. Các bác đừng lấy những cành to nhé. Các bác lấy cành to là cắm nó không thành công đâu ạ. Tại vì là cái cành hồng này mình cắm chứ không phải là mình chiết nhé. Các bác bỏ bớt lá đi cho em ạ. Đấy, các bác vỏ đây, các bác lấy ngắn như thế này thôi nhé. Các bác lấy ngắn như thế này thôi ạ, thì các bác mới chấm vào cái kích rễ này. Các bác chấm vào kích rễ này. Như em thì em hay bôi cả cái đầu bên trên này một tí. Cái này có tác dụng vừa ra rễ trên mà mình để hở tí này có tác dụng là liền sẹo các bác nhé. Các bác một là các bác cắm trực tiếp vào giá thể như này cho em, cắm sâu xuống cho em, và các bác ghim thật chặt. Cái giá thể này các bác phải tưới ẩm rồi nhá. Đấy, các bác phải ghim thật chặt như này cho em. Đấy, so em sẽ làm thêm cái nữa. Hai nữa là các bác có thể cắm vào cát cho em nhé. Các bác lấy 2 cũng được, hoặc 3 lách lá cũng được, nhưng các bác chỉ cắt ngắn thôi nhé. Các bác đừng có cắt dài nhé. Các bác mà lấy dài là các bác mình ươm nó sẽ không thành công ấy. Các bác cắt cái đầu này vào gần mắt cho em ạ. Sau đó các bác chấm vào cái phân ra rễ này. Trên này bác cũng chấm này cho em. Em thì em làm theo vườn của em thôi. Cái này là em ươm, em thấy thành công thì em làm theo của em để em chia sẻ cho các bác thôi. Còn đâu các bạn này mỗi người làm một kiểu nhé. Đấy, sau các bác làm cái này xong các bác có thể phun sương giữ ẩm luôn như này cho em nhé. Các bác đừng để khô nhé. Đấy, các bác lấy cành hồng đấy được nhé. Sau đó không thì các bác lấy cành hồng như này. Em lấy cành hồng này. Đấy, to nhất nó chỉ từng này thôi các bác nhé. Các bác đừng lấy to hơn nhé. To hơn là bác cắm nó cũng được thôi, nhưng nó sẽ lâu ra rễ nhé. Tại vì hồng nó là thân gỗ mà các bác nhé. Các bác lưu ý giúp em với ạ. Đấy, các bác cắm như này. Các bác bỏ bớt lá đi, tại vì giờ lá nó cũng không giữ được nhiều trên cái cành đấy đâu, vì là mình cắm xuống nó sẽ mất nước, nó sử dụng lá đấy ạ. Thì các bác bỏ bớt đi. Đấy, em sẽ cắm như thế này vậy. Các bác chấm vào cái kích rễ này và các bác cắm trực tiếp xuống cát cũng được, cắm trực tiếp xuống cát. Em thì em cắm trực tiếp xuống cát. Còn các bác nào thích thì cắm vào đất. Các bác có đất thì các bác cắm vào đất, nhưng mà nhớ các bác cắm phải đất sạch nhé. Chứ các bác mà cắm vào cái đất mà mình có phân có do rồi là nó sẽ bị đen thối cái đầu của cái hồng này đấy ạ. Cái chỗ mà mình cắm xuống dưới đất ấy, nó tiếp xúc là sẽ bị hư đi nhá các bác nhá. Đấy, nó sẽ đen, nó sẽ bị hư đấy. Em hay gọi là nó bị hỏng luôn đấy. Đấy, các bác có thể chấm cái này sau bác cắm xuống cát sâu đến 2 đến 3 cm cho em nhé. Các bác nhớ nhé, phải cắm phải giữ thật chặt nhé. Cái gì cái bác cắm vào giá thể hay cắm vào cát thì các bác đều phải phun nước giữ ẩm cho em. Sau đó từ 3 đến 5 ngày các bác hòa một lượng nấm nhỏ ra, các bác phun cho em nhé. Phun cho em như thế để làm sao để cho cây nó có sức đề kháng, nó không bị nó đỡ bị vàng lá nhé, nó không bị lấm, tại vì còn do thay đổi thời tiết nữa các bác nhé. Và các bác nhớ nhé, cắm vào bầu nhé. Cái bầu nó phải chắc như thế này nhé. Các bác đừng để nó lỏng lẻo nó rơi mất cái cây này, cái cành cắm này của mình là nó không ra rễ đâu ạ. Mà đặc biệt là không được đung đưa nhé các bác nhé. Đấy là cách ươm hoa hồng. Còn đây cái cành hồng mà em cắm đây các bác này, hôm nay em sẽ đi nhổ đến xem nó có rễ hay không cho các bác xem nhé. Đây em sẽ nhổ cho các bác xem nó có rễ hay không. Đây là rễ cành hồng như các bác nhé. Để em cắm đấy ạ. Không các bác ở em làm lại lấy ở đâu ra để quay. Đấy nhá. Em sẽ cắm, em sẽ nhổ lên cho các bác xem. Đây là cái cành hồng mà mình cắm đấy ạ. Đây này. Nó tùy thuộc vào mình lấy những cái cành hồng dài ngắn khác nhau các bác nhé. Nên em mới bảo các bác là chỉ lấy cành bánh tẻ thôi ạ. Thì nó sẽ thành công hơn là cái cành to và dài là cắm nó sẽ rất vất vả nha các bác nhé. Đấy là cái cách mà cắm ươm hoa hồng bằng cái kích rễ bên vườn em đấy ạ.